Xin chào các bạn Trong video này tôi sẽ dẫn cho bạn cách tự động điều chỉnh chữ vừa với ô trong Excel Ví dụ như đây Tôi có một bảng dữ liệu Thì trong bảng dữ liệu của tôi á Nó có cột là ngày thi Bây giờ tôi sẽ điều chỉnh kích thước của cột ngày thi này Cho nó nhỏ lại Thì khi tôi điều chỉnh kích thước của cột ngày thi á Cho nó nhỏ lại Thì lúc này á Ngày thi bên trong Nó sẽ hiển thị dấu thăng như thế này Nguyên nhân là do kích thước của cột hoặc là ô nó nhỏ quá nên nó sẽ không hiển thị đầy đủ thì trong trường hợp này một là các bạn chúng ta sẽ kéo rộng cột ra hai là các bạn chúng ta sẽ phải thu nhỏ kích thước chữ lại đó đây thu nhỏ lại thì nó mới hiển thị nha rồi tương tự ở đây cột điểm toán cũng vậy này bây giờ tôi sẽ thu nhỏ kích thước của cột điểm toán lại này thì lúc này á nó bị mất chữ nha rồi bây giờ tôi muốn là mỗi lần khi tôi tự điều chỉnh kích thước của cột hay là ô thì nội dung bên trong á nó cũng tự điều chỉnh theo luôn làm sao cho nó vừa với ô oh, và nó hiển thị được nội dung nha rồi bây giờ tôi sẽ undo quay trở lại này để cho nó quay về trạng thái lúc ban đầu đầu tiên á tôi sẽ quét chọn toàn bộ bảng dữ liệu đó, quét chọn toàn bộ bảng dữ liệu này hoặc là một cách thứ hai nhanh hơn các bạn chúng ta sẽ đặt con chảo chuột vào trong bảng sau đó các bạn chúng ta sẽ bấm từ phím ctrl thì nó cũng quét chọn toàn bộ bảng dữ liệu nha tiếp theo các bạn chúng ta sẽ bấm phải chuột tại vùng mà chúng ta vừa quyết chọn và chọn vào Format Cell thì lúc này á nó sẽ xuất hiện hộp thoại là Format Cell tiếp theo các bạn chúng ta sẽ chọn vào tab là Alignment thì ở mục là Text Control có tùy chọn là Fit to Fit đây là tùy chọn tự động điều chỉnh kích thước chữ làm sao cho nó vừa với ô nha các bạn tích vào bấm vào OK đó rồi bây giờ tôi sẽ thu nhỏ kích thước của con ngày thi lại này đó khi tôi thu nhỏ lại á Thì kích thước chữ á Nó sẽ thu nhỏ lại Làm sao cho nó vừa với ô Và hiển thị được nội dung nha Đó Thu nhỏ thì nó sẽ Thu nhỏ chữ lại Kéo to ra Thì nó sẽ tự động là to chữ ra Rồi điểm toán cũng vậy nè Thu nhỏ lại Đó Kéo to ra Thì nó sẽ to ra nha Đây Thì đối với các cột khác Các bạn cũng làm tương tự nha Đó Đó như vậy là trong video vừa rồi, tôi vừa hướng dẫn cho bạn cách tự động điều chỉnh chữ vừa với ô trong Excel. Nếu thấy video hay hữu ích thì bạn có đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều các cùng xem. Cảm ơn theo dõi.